Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong và con trai cùng hát trên sân khấu, rồi sau đó cùng tham gia show gia đình đầu tiên của họ. Đó là một buổi tối rực rỡ ánh đèn ở Thượng Hải. Sân khấu được trang hoàng lộng lẫy, khán đài chật kín khán giả. Chương trình đặc biệt mang tên Gia đình trong tim tôi được truyền hình trực tiếp khắp châu Á. Người dẫn chương trình giới thiệu: "Xin chào quý vị, đêm nay có một gia đình mà tất cả chúng ta đều yêu mến sẽ mang đến một tiết mục đặc biệt 3 người, một bài hát và cả một câu chuyện về tình yêu, gia đình và sự đoàn tụ." Âm nhạc vang lên, từ phía sau cánh gà, ba bóng dáng cùng bước ra: Phùng Thiệu Phong, Triệu Lệ Dĩnh và con trai của họ, cậu bé tầm 8 tuổi, gương mặt tròn xinh như bản sao của mẹ, ánh mắt sáng giống hệt cha. Cả khán phòng nổ tung tiếng vỗ tay. Ca khúc của Hạnh Phúc. Ba người đứng cạnh nhau, Phùng Thiệu Phong cầm micro, giọng anh trầm ấm: "Bài hát này chúng tôi muốn gửi tặng cho tất cả những ai đang tin rằng dù cuộc sống có đổi thay, tình yêu trong gia đình vẫn không bao giờ mất đi." Triệu Lệ Dĩnh khẽ gật đầu, cô nhìn anh, nụ cười nhẹ, đôi mắt long lanh. Cậu bé nắm tay cả cha lẫn mẹ, hồn nhiên nói vào micro: "Con muốn hát cho ba mẹ nghe." Khán giả bật cười, rồi im lặng. Giai điệu bắt đầu một bản nhạc nhẹ, ấm áp mang tên Nhà là nơi có ba và mẹ. Lần lượt, họ cùng hát: "Khi con cười, mẹ thấy trời xanh, khi ba nhìn, con thấy bình minh, dẫu đi xa, lòng con vẫn nhớ nhà mình nơi tình yêu bắt đầu." Giọng của Thiệu Phong trầm và ấm, giọng của Lệ Dĩnh trong và sáng, còn giọng con trai ngây thơ, trong trẻo, như điểm sáng giữa hai âm sắc ấy. Ba giọng hòa làm một, khiến người ta như được nghe thấy cả nhịp tim của một gia đình từng vỡ và giờ đang liền lại. Khi bài hát kết thúc, khán phòng chìm trong im lặng vài giây, rồi tiếng vỗ tay vang lên như sấm. Máy quay lia cận cảnh Phùng Thiệu Phong đưa tay sang, nhẹ nắm tay Triệu Lệ Dĩnh. Cô thoáng giật mình, rồi mỉm cười. Ánh mắt họ chạm nhau, không có lời nào, nhưng trong khoảnh khắc ấy, người ta nhìn thấy tất cả: tình yêu, sự biết ơn và một niềm hạnh phúc giản dị mà họ đã từng đánh mất. Con trai đứng giữa, ngẩng đầu nhìn cha mẹ, rồi ôm lấy cả hai. Cả khán đài dậy lên tiếng reo hò, có người đã khóc. Đó không chỉ là một tiết mục, mà là một câu chuyện đời thật, câu chuyện của hai người từng yêu, từng xa, rồi tìm thấy nhau trong âm nhạc và ánh đèn sân khấu. Sau khi buổi diễn kết thúc, ba người được mời ra khu hậu trường để chụp ảnh. Cậu bé chạy tung tăng, còn Thiệu Phong và Lệ Dĩnh đứng cạnh nhau, ngại ngùng mà thân thuộc. Anh hát sai một đoạn, cô nói, khẽ cười: "Anh biết, nhưng em vẫn hát tiếp, nên chẳng ai nhận ra." "Anh vẫn nhớ cách hát của em năm xưa sao?" "Anh chưa bao giờ quên." Không khí trùng xuống, câu nói ấy, nhẹ thôi, nhưng khiến Lệ Dĩnh hơi nghẹn lại. Cậu con trai chạy đến, kéo tay hai người: "Ba mẹ ơi, con muốn chụp hình cả ba người cơ." Máy ảnh nháy liên tục, trong bức ảnh ấy, không ai nhìn ra họ từng có những năm tháng xa cách, chỉ thấy một gia đình nhỏ tràn ngập yêu thương. Sau buổi biểu diễn thành công, ban tổ chức chương trình mời ba người tham gia một show thực tế về gia đình, tên Nhà có ba người. Đây là lần đầu tiên sau nhiều năm Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong cùng xuất hiện trong một chương trình dài hơi. Trong teaser đầu tiên, khán giả thấy cảnh họ cùng dậy sớm nấu bữa sáng. Thiệu Phong đang chiên trứng, con trai ngồi học bài, còn Lệ Dĩnh cắt hoa quả. "Em vẫn nấu như ngày xưa." Thiệu Phong nói, nửa trêu, nửa thật. "Anh vẫn nói nhiều như ngày xưa." Cô đáp, cười. "Nhưng em vẫn cười, nên chắc là vẫn thích nghe anh nói." Khán giả ở nhà xem đoạn trailer ấy mà tim như tan chảy. Không phải vì họ thể hiện sự thân mật, mà vì sự tự nhiên thứ chỉ có ở những người từng thật lòng yêu nhau. Show thực tế ghi lại những ngày họ sống cùng nhau, không kịch bản, không diễn. Có hôm Thiệu Phong và con trai làm bánh pancake, bột văng khắp bếp. Lệ Dĩnh bước vào, nhìn cảnh tượng ấy mà cười lăn lộn: "Hai bố con hợp nhau quá, chắc em phải thuê người dọn dẹp mất." Rồi cô cũng lao vào giúp, tay áo xắn cao, mái tóc rối bời, hình ảnh của một người mẹ thực thụ. Khán giả bình luận trên mạng: "Triệu Lệ Dĩnh chưa bao giờ đáng yêu đến thế. Gia đình này khiến tôi tin vào tình yêu một lần nữa." Trong một tập đặc biệt, chương trình sắp xếp cho họ cùng ngồi nói chuyện dưới ánh nến sau khi con trai đã ngủ. "Anh thấy thế nào khi tham gia show này?" Lệ Dĩnh hỏi. "Anh thấy bình yên, anh quên mất cảm giác này lâu rồi." "Cảm giác nào?" "Cảm giác được về nhà." Cô lặng người, câu nói ấy, ngắn thôi, nhưng đủ khiến mắt cô long lanh. Cô mỉm cười, không trả lời, nhưng từ trong ánh nhìn của cô, người ta biết trong tim họ vẫn còn chỗ cho nhau. Tập cuối của chương trình được quay ở biển, cả ba cùng xây lâu đài cát. Cậu bé reo lên: "Con muốn ba mẹ ôm nhau." Thiệu Phong và Lệ Dĩnh nhìn nhau, rồi bật cười. Cô ngại ngùng, nhưng cuối cùng vẫn bước đến. Anh mở tay, ôm cô thật nhẹ chỉ vài giây, nhưng khiến khán giả cả nước phải thổn thức. Máy quay lia chậm, ghi lại khoảnh khắc ấy giữa hoàng hôn rực rỡ. Gió biển thổi tung mái tóc cô. Anh khẽ nói: "Cảm ơn em đã để anh làm ba của con." Cô đáp: "Cảm ơn anh vì chưa bao giờ rời bỏ." Khi chương trình phát sóng, rating tăng kỷ lục, bình luận khắp mạng xã hội: "Không cần diễn viên nào, chỉ cần họ là đủ." Đây không còn là show giải trí, mà là bức thư tình được quay lại bằng ống kính. Nhiều người tin rằng Nhà có ba người chính là cách họ hàn gắn sau bao năm xa cách. Không ai nói họ đã tái hợp,
nhưng ai cũng thấy rõ ánh mắt họ dành cho nhau đã nói thay mọi lời. Khi tập cuối khép lại, người dẫn chương trình hỏi nếu có mùa 2, hai bạn có tham gia không? Thiệu Phong nhìn con trai rồi nhìn Lệ Dĩnh, nếu mẹ con đồng ý, anh cũng đồng ý. Lệ Dĩnh khẽ cười, nếu khán giả vẫn muốn xem, em không có lý do để từ chối. Cậu bé nhảy lên reo, vậy là chúng ta lại được ở cùng nhau nữa rồi. Cả trường quay vỗ tay, khán giả rơi nước mắt, không ai biết tương lai sẽ ra sao, nhưng ít nhất trong khoảnh khắc ấy gia đình họ đã thật sự đoàn tụ. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong từng là hai ngôi sao sáng, từng khiến cả châu Á tiếc nuối khi chia tay, nhưng chính họ, qua những khoảnh khắc đời thường hát cùng con, nấu ăn cùng nhau, cười bên bàn ăn đã cho thấy một điều giản dị mà vĩ đại. Tình yêu thật sự không bao giờ mất, nó chỉ ngủ yên, chờ ngày được đánh thức bằng một bài hát, một nụ cười, hay một cái ôm. Không cần tuyên bố, không cần ồn ào, chỉ cần họ nhìn nhau, khán giả cũng đủ hiểu tình yêu chưa bao giờ kết thúc, nó chỉ đổi hình thức để trở nên ấm áp hơn.